Chào mừng các bạn quay lại với kênh Đi Film cùng chiếc content dự đoán tập mới của Harmony Secret. Lưu ý, vì là thuyết dự đoán, tình tiết được đề cập được tham khảo từ tiểu thuyết và nhiều nguồn khác nên đôi khi sẽ không giống 100% với tập chính thức. Xem vui, giải trí, chờ đến lúc hàng thật được phát sóng các bạn nhé. Clip có đề cập đến mấy cảnh 18+ nên các bạn cân nhắc trước khi xem. Khi Me đang tìm kiếm kế hoạch của Oriana, ai bước vào với vẻ khó hiểu. Tuy nhiên, cô cũng không gặng hỏi Me Weka. Trong khi đó, Me cũng lấy lại được tinh thần và lái sang chuyện khác. Sau một hồi nói chuyện, cả hai lần kéo gần khoảng cách, ai tiến đến, chạm vào mặt Me, cô hôn Me và Me cũng đáp lại. Cả hai hôn nhau say đắm. Ai đẩy Me lên giường. Me lúc này hoàn toàn sẵn sàng đón nhận tất cả vì cô đang bối rối về cảm xúc của mình. Cô muốn biết mình muốn gì. Sau đó, ai đến gần và thì thầm, tôi muốn cô hoàn toàn chắc chắn về câu trả lời của mình. Nói rồi, ai bắt đầu hôn Me. Ai là chuyên gia trong việc hôn. Cô hôn Me một cách âu yếm và ngọt ngào đến nỗi Me không thể từ chối. Sau một thời gian, ai nói giờ cô vẫn còn nghi ngờ tâm trí mình sao? Đúng, tôi vẫn còn nghi ngờ. Tôi muốn nhiều hơn. Tôi muốn chị chạm vào tôi nhiều hơn, hôn tôi nhiều hơn để tôi có thể hoàn toàn chắc chắn về cảm xúc của mình. Vì vậy, ai ôm eo Me, kéo cô lại gần hơn và lại bắt đầu hôn cô một cách say đắm. Em còn muốn gì nữa không? Nói cho chị biết, chị sẽ làm tất cả. Nói rồi, ai kéo váy của Me xuống. Me thích mọi thứ mà ai làm. Nụ hôn, cái chạm của cô. Vì vậy, mọi thứ tiến xa hơn giữa hai người và ở đây họ lần đầu tiên thân mật. Was exactly what I needed. Sáng hôm sau, ai thức dậy, cảm nhận Me nằm cạnh mình trên giường. Cô đã hoàn toàn tỉnh táo, nhưng đối phương vẫn đang ngủ say. Ai nhìn Me thật cẩn thận. Đột nhiên, tiếng chuông điện thoại của Me vang lên. Vì vậy, ai nhanh chóng nhắm mắt lại. Me đứng dậy và nhận cuộc gọi của mình. Cô nói, con đang đến. Tối qua con không về nhà. Con ở nhà một người bạn. Vậy giờ em rời đi sao? Đúng vậy, tôi có một cuộc họp quan trọng. Em có thể nán lại thêm 5 phút nữa mà, tôi đã dành cả đêm với chị rồi. Me thu dọn quần áo và ngồi bên mép giường. Chị có khăn tắm không? Có, để chị lấy cho. Với cả, chị sẽ cho em mượn quần áo. Em không phải ra ngoài với chiếc váy hồng mặc tối hôm qua đâu. Me bước vào phòng quần áo, chà, có rất nhiều váy ở đây. Chẳng phải chị vừa nói, không có nhiều váy áo ở khách sạn sao? Chờ một chút, tại sao chị lại muốn cho tôi mượn váy? Đây có phải là lý do để chúng ta gặp lại nhau không? Em thông minh đấy. Để trả lại chiếc váy đó, em sẽ phải đến gặp chị. Trong cảnh tiếp theo, chủ tịch công ty Superior với con gái Me đang điều hành buổi thảo luận xoay quanh việc quản lý các chi nhánh tại Bangkok. Sau khi cuộc họp kết thúc, ông đến hỏi, hôm nay con có ra ngoài không? Không, con sẽ ở văn phòng cả ngày. Mà này, hôm nay con mặc quần sao? Con không hay mặc quần lắm. Nhìn khác hẳn đấy, nhưng bà thích. Trông con rất đẹp. Me liếc nhìn trang phục của mình. Cô biết chính xác mình đang mặc đồ của ai. Nghĩ đến cách mà cô có được bộ đồ này, Me có phần ngượng ngùng. Đây là bí mật mà không ai ở đây có thể phát hiện ra. Tuy nhiên thư ký của Me lại có ánh nhìn khác. Sau khi đến bãi xe, Tri quay sang nói với sếp của mình, sếp, tôi chưa bao giờ thấy cô mặc chiếc váy này trước đây. Có lẽ hôm qua cô đã không về nhà. Lần cuối cùng tôi thấy cô là ở quán bar đó với ai. Nếu tôi không nhầm, cô đã ở cùng một căn phòng với cô ấy suốt đêm. Sếp, cô không thể tin cô ấy một cách mù quáng như vậy. Cô ấy đã lên kế hoạch tất cả những điều này từ trước. Me lớn tiếng, sao chị lại nghĩ ai đã lên kế hoạch tất cả những điều này? Có lẽ bất cứ điều gì cô ấy muốn, tôi cũng muốn. Cuộc cãi vã kết thúc khi Tri không thể khiến Me hồi tâm chuyển ý, nữ thư ký chỉ có thể bất lực nhìn Me rời đi. 4 ngày qua trôi qua thật chậm đối với một người yêu công việc như ai. Kỳ nghỉ khiến thời gian dường như càng kéo dài hơn nên cô đã dành thời gian chuẩn bị tài liệu cho buổi đấu giá, nơi cô sẽ phải đến để mua hồ sơ dự thầu vào thứ Ba. Và cuối cùng thứ Ba cũng đến. Cô không chắc mình tập trung như vậy là vì buổi đấu giá hay vì trong lòng thầm mong được gặp ai đó. Ai nói với thư ký của mình, người đi cùng cô đến văn phòng Greater Tower. Đến vào ngày đầu tiên sẽ thu hút sự chú ý của truyền thông. Và thứ hai, nó thể hiện rõ ràng ý định tham gia đấu giá của chúng ta. Nếu hôm nay không xuất hiện, mọi người sẽ bắt đầu đồn đoán và nghĩ rằng chúng ta không thực sự háo hức như đã tuyên bố trên các cuộc phỏng vấn. Nếu là chủ tịch, có lẽ sẽ có lý do thứ ba, Ram nói với nụ cười khi đi bên cạnh sếp mình. Lý do thứ ba là gì? Không để đối thủ vượt lên trước, ông ấy sẽ không bao giờ chấp nhận chuyện đó đâu. Em to gan thật đấy, em không có ý chỉ trích ba sếp đâu. Tôi biết mà. Ai cũng biết ba tôi là người như thế nào, em nói hoàn toàn đúng. Ông ấy chắc chắn sẽ phàn nàn vì luôn khăng khăng rằng chúng ta phải đến vào ngày đầu tiên để tạo ấn tượng, dù thực ra mua sau cũng chẳng ảnh hưởng gì nhiều. Đúng vậy. Nhưng mà, sếp đang tìm ai sao? Ai nhanh chóng quay sang thư ký sau khi vừa liếc nhìn xung quanh sảnh. Không đâu, chỉ là hôm nay có vẻ yên tĩnh. Chắc chỉ có một vài đơn vị đấu thầu đến đây, nhiều nhất là 2 hoặc 3 nhóm. Hoặc có thể chỉ có chúng ta. Tôi không nghĩ vậy. Đi lên tầng trên thôi. Nói rồi cô thản nhiên đút tay vào túi áo vest và tiến về phía thang máy. Tại sao cô nghĩ chúng ta không phải là nhóm duy nhất? Những người khác có thể trì hoãn đến phút cuối để tạo bất ngờ đó. Em nghĩ vậy sao? Nghe vậy khiến sự háo hức của ai chợt giảm đi một chút.
Trong đầu cô lúc này đang cân nhắc đến khả năng đó. Cũng có thể lắm. Vậy có khi chị đã quá vội vàng rồi. Tần mấy nhỉ? Cô vươn tay bấm nút thang máy, mắt nhìn vào bảng điện tử hiển thị con số đỏ nhấp nháy chỉ vị trí hiện tại của thang máy. Tầng 3 hạ. Ngay khi Trump vừa dứt lời thì thang máy bên phải đến nơi. Ai bước vào, Trump vội vã theo sau. Chiếc thang bắt đầu di chuyển lên rồi dừng lại ở tầng 2. Khi cửa thang mở ra, ai khựng lại trong giây lát. Mẹ đứng đó. Ánh mắt họ chạm nhau, cả hai đều sững sờ trong khoảnh khắc khi nhìn thấy nhau ở nơi này. Mẹ do dự 3-4 giây trước khi khẽ nhích sang một bên nhường chỗ. Ai sau đó bước vào, đứng ngay bên cạnh cô. Thang máy đóng lại, để hai người họ đứng cạnh nhau giữa không gian nhỏ hẹp. Một sự im lặng bao trùm. Ai lén nhìn người phụ nữ bên cạnh. Mẹ mặc một chiếc váy đen dài đến đầu gối, bên ngoài khoác một chiếc blazer trắng. Trang phục thanh lịch, trang trọng nhưng vẫn không kém phần tinh tế. Cô muốn nói gì đó, nhưng vì không chỉ có hai người trong thang máy, giữ mọi thứ ở mức xã giao sẽ tốt hơn. Nhưng cũng chính vì có những điều chỉ họ mới biết, nên thái độ của cả hai lại không tự nhiên. Đến rồi. Trump lên tiếng khi cửa thang mở ra, nhưng cả sếp của cô lẫn người phụ nữ kia đều chưa bước ra ngay. Ai thì thầm rồi hơi dịch người nhường chỗ cho Mẹ đi trước. Mẹ lập tức bước ra mà không hề ngoái nhìn hay nói gì với cô. Mỗi người đều đi về khu vực nhận hồ sơ đấu thầu của mình. Thư ký của Mẹ đã chờ sẵn. Cảm ơn. Mẹ đứng dậy sau khi hoàn tất thủ tục và cầm lên phong bì nâu chứa hồ sơ đấu thầu. Ngay khi nàng đứng lên, các phóng viên đang chờ liền nhanh chóng đổ dồn về phía nàng, đồng thời mở lối cho một nhân vật cấp cao vừa đến để chụp ảnh chung. Cô Mẹ, cô có thể chụp ảnh cùng ngài Direct không? Ông ấy vừa đến. Một phóng viên lên tiếng. Tất nhiên rồi. Vừa nghe thấy cái tên ấy, Mẹ lập tức nhớ ra ông là ai Direct, chủ tịch cơ quan quản lý thuế quan quốc tế Thái Lan. Cô đã thấy ông tại buổi họp báo công bố đấu giá Greater Duty Free. Hôm đó cô không trực tiếp nói chuyện với ông vì ba cô là người chủ trì các cuộc thảo luận với ban lãnh đạo trước khi chính thức giới thiệu cô là người phụ trách dự án. Xin chào ngài. Mẹ chào Direct rồi khẽ nâng phong bì lên để ông có thể cầm cùng nàng như báo chí yêu cầu. Ông cũng hợp tác, cầm nó trong giây lát để chụp ảnh. Sau khi chụp ảnh xong, họ trao đổi vài câu xã giao. Một lúc sau, Mẹ chợt thấy nhóm phóng viên vội vã chạy về một phía. Không khó để đoán rằng họ đang đổ xô tới chụp ảnh ai, người đã hoàn tất việc mua hồ sơ trước Mẹ. Tuy nhiên, sự chú ý của truyền thông lại nhanh chóng thay đổi khi một nhân vật khác tiến đến. Chào ông Russian. Một nữ phóng viên gọi lớn. Ngay khi một người chào, những người khác cũng đồng loạt làm theo. Ông Russian, Greg và Crow có tham gia đấu giá hôm nay không? Vâng, tôi đại diện cho Greg và Crow tại sự kiện này. Russian là doanh nhân 38 tuổi, điển trai lịch lãm. Đứng trước những câu hỏi của phóng viên, anh trả lời với nụ cười tự tin. Sau đó anh quay sang Mẹ, bước lại gần và đưa tay ra chào nàng. Chào cô Mẹ Vika. Nụ cười cuốn hút của anh vừa thân thiện vừa điềm tĩnh, kèm theo cái bắt tay đầy lịch thiệp. Rất hân hạnh được gặp cô. Mẹ sững lại một chút, ngạc nhiên vì anh ta chào hỏi cô một cách công khai trước mặt báo chí. Đây chỉ là một cuộc gặp gỡ trong công việc, nhưng thái độ quá lịch sự xen lẫn phong thái tự nhiên của anh ta lại mang một cảm giác có phần cố ý. Dù vậy, cô không thể cứ đứng yên mà không phản ứng. Mẹ cũng đưa tay ra bắt lại. Vâng, chào anh. Có lẽ cô chưa biết tới tên tôi đâu. Tôi đã từng nghe về anh. Greg và Crow một tập đoàn lớn trong ngành hàng tiêu dùng. Nhưng đây là lần đầu tiên chúng ta gặp trực tiếp. Cô Mẹ, cô còn cuộc họp với khách hàng khác đúng không? Vậy thì tôi quay lại công ty trước nhé. Tri hỏi khi đang kiểm tra lại tất cả tài liệu mà cô sẽ đích thân mang về công ty xử lý. Tôi vẫn còn thời gian trước khi gặp khách hàng. Nhưng quay lại văn phòng hơi mất thời gian nên chắc tôi sẽ tìm một quán cà phê để làm việc. Nhớ xử lý mọi thứ cẩn thận nhé chị Trey. Hẹn gặp chị vào cuộc họp lúc 9 giờ sáng mai. Nhóm đấu thầu đã nhận được lịch trình chưa? Cuộc họp này sẽ chốt toàn bộ kế hoạch đó. Mọi thứ đã được chuẩn bị xong, không có vấn đề gì đâu. Sáng mai tôi sẽ kiểm tra lại lần nữa. Được rồi, cảm ơn chị. Chị về an toàn nhé. Mẹ nhìn theo bóng dáng thư ký Trinh rời đi rồi đảo mắt quanh căn phòng, tự hỏi liệu một người nào đó có còn ở đây không. Nhưng vì người phụ nữ ấy đã hoàn thành thủ tục mua hồ sơ thầu từ sớm, có lẽ cô ấy đã về công ty rồi. Và nếu nghĩ rằng cô ấy còn đứng đây chờ mình thì chắc nàng chỉ đang tưởng tượng mà thôi. Một người phụ nữ như cô ấy, người có vô số lựa chọn như thế có lẽ chỉ xem Mẹ là một người thoáng qua trong đời. Nghĩ vậy, Mẹ không mong đợi sự chú ý đặc biệt nào cả từ mối quan hệ này, cùng lắm cũng chỉ là tạm thời. Bây giờ là 10 giờ sáng. Nàng vẫn còn 3 tiếng trước cuộc họp khách hàng vào buổi chiều, đủ thời gian để ăn trưa ở đâu đó. Mẹ đi thẳng đến lối ra bãi đậu xe. Hôm nay cô đậu xe ở tầng 2 giống như lần trước. Khi đến thang máy, cô ấn nút và cánh cửa mở ra đúng lúc. Mẹ bước vào, nhưng ngay khi cánh cửa chuẩn bị đóng lại thì một giọng nói vang lên sau lưng. Chị đi với em nhé. Ai biết được anh chàng kia có đang theo dõi không? Không cần đâu. Chị đã cảnh cáo rồi nên anh ta sẽ không đến đâu. Và làm ơn đừng đi cùng tôi đến bãi đậu xe. Nếu mọi người nhìn thấy, sẽ không tốt cho chúng ta đâu. Nếu chúng ta không thể đi cùng nhau ở đây, thì hãy đến một nơi khác đi. Xin lỗi, làm ơn đừng bắt đầu nữa. Tôi sẽ không đi với chị. Tôi lẽ ra phải kết thúc mọi thứ với chị ngay đêm đó. Ai càng trêu chọc. Em đang nói về đêm nào vậy? Chị không nhớ gì cả.
Me sắp cãi nhau với ai thì đột nhiên ai nắm lấy tay cô và kéo cô về phía mình, giấu cô sau một bức tường. Chúng ta đi nơi khác đi. Có ai đó đang theo dõi cả hai chúng ta ở đây. Vì vậy, ai đưa Me vào xe của đối phương. Em nhớ chuyện gì xảy ra 2 lần trước khi chị vào xe em không? Đây là lần thứ 3 đấy. Lần này sẽ không có chuyện gì xảy ra cả. Tôi sẽ không nói chuyện với chị lâu đâu. Chị chỉ định tiện em thôi, nhưng đã có cơ hội thì chị cũng có chuyện muốn nói. Vậy nói nhanh đi. Em định hoàn toàn tránh mặt chị sao? Người bỏ đi sau khi đạt được điều mình muốn không phải chị, mà là em đó. Chuyện đã xảy ra, chị biết em thích nó. Nếu sau này em cảm thấy cô đơn, em có thể đến với chị. Tại sao tôi phải đến gặp chị? Giữa hai chúng ta, chị đã thắng và tôi đã thua. Chị chỉ vui đùa với tôi, không hơn không kém. Vậy, nếu chị nói rằng chị nghiêm túc với em thì sao? Em có nghiêm túc với chị không? Thôi đi, điều này là không thể. Chuyện sẽ không dễ dàng như vậy đâu. Hoặc chỉ cần em không nghiêm túc là được. Vậy thì em sợ gì? Chúng ta biết rằng chúng ta chỉ đang chơi đùa, không ai biết gì về chuyện này đâu. Sẽ rất là thú vị đấy. Me lúc này đáp lại, không. Tôi không phải là món ăn mà sẽ được phục vụ cho chị hết lần này đến lần khác. Chà, nếu đó là món yêu thích của chị thì chị muốn ăn lại lần nữa. Nói cho chị biết đi, câu trả lời của em là gì? Tôi vẫn còn bối rối. Tôi nghĩ tôi nên hẹn hò với nhiều phụ nữ hơn nữa. Oh, what? Wait! Huh? Girl! Có chị ở đây mà em vẫn cần thêm phụ nữ khác sao? Chị biết đó chỉ là cái cớ để em tránh mặt chị. Em cũng đã biết câu trả lời của mình là gì rồi. Nghĩ lại xem, người đàn ông mới đến hôm nay tại sao lại quá quan tâm đến em như vậy. Tôi biết cái cách anh ta nhìn tôi. Vậy em cũng nên biết chị nhìn em thế nào chứ. Không phải mọi thứ đều được thực hiện bằng tình yêu và mối quan hệ. Quyền lực rất quan trọng. Mọi người ở xung quanh em chỉ vì lợi ích của họ. Thế tôi cũng nên cẩn thận với chị chứ. Chị cũng ở xung quanh tôi mà. Chị và những người đó rất khác nhau. Em là người mới nên sẽ không hiểu. Ở đây, mọi người đều chơi những trò bẩn thỉu. Dù sao thì chị cũng là người giỏi nhất ở đây. Không ai có thể vượt xa chị và chị có thông tin của tất cả mọi người. Điều này sẽ hữu ích cho em. Cho chị like ID của em đi. Chị không có gì để liên hệ với em cả. Dù có hơi chần chừ, nhưng Me vẫn đưa like ID của mình cho ai. Bất cứ khi nào em cảm thấy cô đơn, hãy nhắn tin cho chị. Tôi chỉ nhắn tin khi thấy chị hữu ích thôi. Cô, vậy nghĩa là chị hữu ích với em sao? Đúng vậy. Vậy nếu em có hứng thú nói chuyện với chị, thì chúng ta sẽ gặp riêng. Ở đó chúng ta sẽ có rất nhiều chuyện để nói. Em đã từ chối tất cả đàn ông và bây giờ lại muốn gặp phụ nữ. Vậy là đủ đối với chị rồi. Kiện cảnh, ai đến một sự kiện sang trọng, nơi những người đàn ông và phụ nữ giàu có nhất trong ngành đều có mặt. Me cũng ở đó. Cô đến sự kiện này theo yêu cầu của ba mình. Trước khi đến, ba cô đã cảnh báo hãy gặp gỡ mọi người, nhưng không được nói chuyện với bất kỳ ai một cách niềm nở. Bởi có rất nhiều đàn ông đang kiếm dân tình ở đó. Tôi không ngờ là cô lại ở đây. Me nghe thấy một giọng nói quen thuộc. Cô quay lại và thấy ai ở đó. Cô, vậy cô cũng ở đây. Nhưng tôi nghĩ chúng ta không nên nói chuyện nhiều. Nếu báo chí nhìn thấy, họ sẽ đồn thổi đấy. Me cố gắng phớt lờ ai để ai rời đi. Ngay lúc đó, một người đàn ông thu hút sự chú ý của cô. Anh ta đến gần Me và mỉm cười. Xin chào cô Me, cô có nhớ tôi không? Anh là Version phải không? Cô đến đây một mình à? Không, ba tôi sắp đến. Nên tôi phải gặp thêm một số người nữa. Tôi sẽ gặp lại anh sau. Me nói và rời đi. Trong cảnh tiếp theo, Me cảm thấy buồn chán nên đến một chỗ khác. Không có ai ở đó. Mọi người đều ở bên trong. Me lặng lẽ nhìn về phía trước. Đột nhiên ai từ phía sau tiến đến. Em đang làm hỏng buổi tối khi đứng một mình ở bên ngoài đó. Ai quay Me lại, rút ngắn khoảng cách giữa họ. Bây giờ không có ai ở đây, phải không? Ai nói và đặt tay lên môi Me. Cô từ từ di chuyển ngón tay của mình trên môi dưới của Me. Me không nói gì. Vì vậy, ai nghĩ mình được phép. Cô bắt đầu hôn Me. Đầu tiên cô hôn nhẹ nhàng và ngọt ngào, rồi từ từ đi sâu hơn. Em thực sự sẽ không đến với chị sao? Nói rồi, cô bắt đầu hôn cổ Me. Me vô tình thuận thức nói, đến đây. Nói cho chị biết, đến đây, có nghĩa là em sẽ đến với chị phải không? Hay chị nên đến với em? Chị thực sự muốn tôi nhiều đến thế sao? Ai không trả lời. Cô chỉ bắt đầu hôn cổ Me. Bỏ tôi ra, ai đó sẽ nhìn thấy chúng ta mất. Đúng vậy, chị muốn em. Chị thực sự muốn em. Nếu đã vậy, chị gây ấn tượng với tôi đi. Nếu thành công, thì tôi sẽ đến với chị. Cô, vậy em muốn chị quyến rũ em sao? Me nhanh chóng đẩy ai ra. Thế là đủ cho hôm nay rồi. Me chuẩn bị rời đi thì bị ai nắm lấy tay và nói, nếu em muốn gặp chị, thì hãy dùng chiếc thẻ này. Chị sẽ ở căn phòng đó vào các buổi tối. Tôi hy vọng mình có thể sử dụng nó. Nói rồi, Me rời đi. Không lâu sau, Me dùng chiếc thẻ ai đưa và tiến thẳng đến phòng của đối phương. Tại đây, ai đưa Me thiết bị nghe lén nhằm để lấy thông tin từ phía Russian. Sau khi công việc thương trường kết thúc, ai liền tiến đến, kéo Me xuống hồ bơi. Từ đây, đêm thứ hai của hai người diễn ra.